ra ngoài công tác 3 năm nhà nước. Quê chú ở đâu? Hòa Thành Quế. Hòa Thành Quế. Ô, thế tại sao, lý do gì chú lại bỏ nhà nước ra? Nói chung là đam mê. Dây bám ngân vang, âm thanh đi khắp không gian. Piano lại khó hơn nhiều. Thêm đôi tay nhỏ bé hơn biết bao nhiêu. Vẫn lết trên mặt đàn, vẫn ước mơ ngập tràn. Yêu thương đi khắp không gian. Khi ba lên tám lên mười, chơi guitar không hay nên ba tập chơi trong. Đôi chân lo lắng run run, đôi tay ba đánh lung tung. Bao nhiêu năm dòng dã qua rồi, bao nhiêu năm lặng lẽ ba vẫn hay cười. Ba ước mơ thật nhiều, ba khát khao thật nhiều. Ba yêu con biết bao nhiêu. Khi nghe nhạc con nhẹ nhàng hơn, khi nghe nhạc con là dòng sông. Con là cánh đồng nằm giữa khoảng trời mênh mông. Như bà dù lúc xưa ba còn thơ bé, đôi khi là chưa e đầy gió, đôi khi là vui đùa đầu ngõ. Ba là nỗi buồn vì ba cảm lạnh hơi sương. Ông dạy ba lớn lên sức mạnh phi thường. Hôm nay ba có âm nhạc, ba yêu như yêu con chưa bao giờ ba chán. Cho con từng nốt nhẹ nhàng tích tích tình tăng, con đem câu hát ca vàng. Mai đây con mạnh mẽ hơn nhiều, mai đây con chờ che cho biết bao. Và có trường đại học sẽ không. Nhưng mà đến bây giờ là bao nhiêu năm rồi? Thế chẳng là hơn chục năm rồi. Hơn chục năm. Tới ra ngoài công tác 3 năm nhà nước. Quê chú ở đâu? Hòa Thành Quế. Hòa Thành Quế. Ô, thế tại sao, lý do gì chú lại bỏ nhà nước ra? Nói chung là đam mê. Mình bỏ nghề nhưng mà cái nghiệp mình vẫn đang còn đeo đẳng. Tại vì thực ra là người bảo tồn di sản văn hóa đấy là chính là các nghệ sĩ hay em nghệ sĩ như chúng tôi mình. Mà thật sự là ưu đãi của nhà nước đối với các anh em nghệ sĩ cấp không đủ, cho nên là nhiều người không những mình mà nhiều người ra ngoài làm như là trạng thái cuộc sống. Và hình như là chúng thường xuyên là đi qua chỗ này đúng không? Thì cháu thấy lâu lắm rồi và mới quay lại. Quay lại mà hôm nay là cho ra bản mới thì mình mới sáng tác bài Đau Lòng Miền Bắc ơi. Con ngày chú bán được nhiều cái này không? Không, không. Thì một buổi sáng bán nó chung là hơn nhà nước. Hơn nhà nước thoải mái thế đấy. Khỏe thì đi mà mình tự do làm chủ luôn. Nhỏ chân chới vào tương lai, ba đã nói với con dù thành hay là bại luôn phải sống luôn tồn tại luôn vững chãi vì mình là thân trai, vì con đường còn dài và phải cố gắng khổ luyện mệt mài thì mới có thể thành tài. Yeah. Ba đã dạy cho con phải sống với một tình yêu bao la, dù mai này nghèo khổ đến đâu thì cũng không được dối trá. Dù là vất vả, dù là đắng cay hay là trắng tay, giấy rách phải giữ lấy lệ để viết nốt nhạc lên đấy. Dù cuộc sống có khốn khó, dù dòng đời có sóng gió thì con hãy giữ chặt đam mê và đặt niềm tin vào nó, và con vẫn tin đó, tin vào từng nhịp nhỏ như có ba sát con đi. Khi nghe nhạc con nhẹ nhàng hơn, khi nghe nhạc con là dòng sông. Con là cánh đồng nằm giữa khoảng trời mênh mông. Như bà dù lúc xưa ba còn bé thơ, đôi khi là chưa hề đầy gió, đôi khi là vui đùa đầu ngõ.
mạnh mẽ hơn nhiều. Mai đây con chờ che cho biết bao điều, cho ước mơ của mẹ, cho nỗi đau của mẹ. Ba yêu con biết bao nhiêu.